Sophie Bao Tran xin kính chào quý khán thính giả đến với chương trình Luật pháp với luật sư Norman J. Homen. Kính thưa quý vị, luật sư Norman J. Homen có hơn 30 năm kinh nghiệm với các luật như là luật bồi thường tai nạn lao động, đó là luật Workers' Comp, luật an sinh xã hội, đó là SSI cũng như là SSDI, luật hình sự, đó là Criminal Law, và luật thương tích cá nhân, đó là Personal Injury. Với những kinh nghiệm dày dặn trên 30 năm, thì luật sư Norman J. Homen đã từng đem đến cho thân chủ kết quả được bồi thường đạt mức tối đa. Và kính thưa quý vị, trong chương trình này thì quý vị có thể gọi vào đài để đặt những câu hỏi trực tiếp đối với luật sư Norman J. Homen. Số phone của đài Little Saigon TV là 714-893-3264, 714-893-3264. Và nếu mà quý vị muốn biết thêm thông tin về văn phòng của luật sư Norman J. Homen thì luật sư Norman J. Homen có 2 văn phòng tọa lạc tại 2 địa điểm ở thành phố Garden Grove, quận Cam, địa chỉ là 13252 Garden Grove Boulevard, phòng 222, và ở El Monte địa chỉ là 11100 Valley Boulevard 224. Và đặc biệt là luật sư Norman J. Homen có nhân viên biết nói tiếng Việt. Một lần nữa, ngay tại bây giờ, quý vị có thể gọi vào đài Little Saigon TV 714-893-3264 để đặt những câu hỏi liên quan đến luật bồi thường tai nạn lao động, Workers' Comp, luật an sinh xã hội, SSI cũng như là SSDI. Và lời đầu tiên, Bảo Trang xin gửi lời chào đến luật sư Norman J. Homen. Hello, how are you doing today? Great to be here again this evening. Thank you very much. Thanks for coming to visit Little Saigon TV again. So while waiting for the audience members to call in, great. I'd like to ask you a question. There's been previous callers who have asked if they were to talk to Social Security about their SSI or SSDI forms, what kind of questions should they expect? You mean when they call in Social Security? Yeah. Okay. Well, Social Security doesn't. Okay, when you file, it just depends on what type of application you're filing. If you're filing Social Security disability application, those forms are usually done through, you do those. Usually you will do them through the website or by mail, or you can call it in and talk to them, or you can actually even go in person. But normally they're done through the internet and the website. We use the website to load up the Social Security forms because it's usually faster. It'll get the system into the system faster, and every day is a helpful, and these long waits to get your hearing. So it's best to do it faster through the internet. SSI, though, is a time where if you file for SSI, you have to actually go down and meet with them. And what they do with SSI is they will actually pre-qualifying you to see what type of assets you have. So to see if you whether meet the first criteria is meaning whether or not you have low resources, like you only have $2,000 in the bank, or only one car and stuff like that. So they'll ask you a lot about your checking accounts, where you're getting your money at, any savings accounts, burial plots, life insurance. They're going to go over all that and make you sign documents that you don't have anything else. Vâng, thưa quý vị, bà Trân hỏi rằng là nếu mà quý vị đã từng gọi vô và thắc mắc rằng là nếu mà có gặp với Sở An sinh xã hội thì mình nên chuẩn bị trả lời những cái câu hỏi nào, thì luật sư nói là tùy theo cái đơn nào mà mình nộp vô. Thứ nhất là khi mà nói đến SSD là đó là tiền phúc lợi cho những người tàn tật thì những cái đơn này là mình thường điền qua trang mạng, hoặc là nộp đơn vào, gửi thơ vào, hoặc là mình gọi vào, hoặc là mình có thể đến tận nơi. Nhưng mà hay nhất thì thường luật sư thì thường đi qua phương cách là đi qua mạng, tại vì càng nhanh càng tốt, đúng không quý vị? Và thêm vào đó thì có cái loại mà nộp đơn thứ hai, đó là SSI.
thì đó trong cái đơn này á, thì quý vị phải đến tận nơi, đến với văn phòng và họ sẽ xem xét về những cái tiêu chuẩn mà quý vị có hội đủ điều kiện không. Họ sẽ nhìn vào tài sản của quý vị, cách mà quý vị có thể, cái thu nhập của quý vị như thế nào, và quý vị có bảo hiểm nào, vân vân. Thì đó là những cái mà thường Sở An sinh xã hội sẽ nhìn vào nếu mà quý vị nộp đơn cho SSI. And now, so if you were to, or if a client were to be in a Social Security disability hearing, what would the judge ask them? Sure. Each kind of judges are a little different. Some judges basically ask very minimal questions about have you been working and a little bit about your prior work and let me ask all the questions. Some judges are like kind of in between. They'll ask some questions about their disability, their problems they're having, medical problems, and let me finish up and ask the rest of them. And some of them just take it all and don't leave very much for me to follow up on. But every judge is a little different. The kind of the basic question all judges love to ask is, in a case, is why don't you think you can work? That seems to be the favorite question, and that actually throws a couple clients off every now and then. But I usually try to warn them that question is going to be asked. I see. Vâng, thưa quý vị, Bảo Trân hỏi luật sư Norman J. Homen rằng là khi mà vô một cái phiên tòa về hỏi về SSDI đó là tiền xin tiền phúc lợi cho những người tàn tật đó, thì thường thì thẩm phán sẽ hỏi những cái câu hỏi nào và quý vị nên chuẩn bị những câu trả lời như thế nào. Thì luật sư nói là tùy theo thẩm phán. Có những thẩm phán thì hỏi rất là nhiều, có những thẩm phán thì hỏi rất là ít. Có những thẩm phán sẽ để cho luật sư Norman J. Homen tự hỏi thân chủ của mình về lý lịch, về hồ sơ y tế, vân vân. Nhưng mà mỗi thẩm phán lại khác. Một câu hỏi mà luật sư thấy rằng là đa số những người thẩm phán hỏi là vì sao quý vị nghĩ rằng quý vị không còn làm việc được nữa? Và nếu mà quý vị không có một cái câu trả lời nào chuẩn đó, thì lúc đó thì mình có thể hơi bị run chút xíu. Cho nên là đó là câu hỏi mà luật sư Norman J. Homen thấy thường nhất. So you mentioned that sometimes the judge lets you ask the questions. So what kind of questions do you ask? Sure. Well, I want the client to have their story out, even though the time period is really, really small. So what we try to do is I try to ask the client what their life is like. What do they do on an average day? What do they do after they get up and take care of themselves? Do they do any chores around the house, or do they have their family members help them with them? And if they do chores, does it take them extra long time to do them? I also ask them the very basics of Social Security disability questions, is like, how long can you sit? How long can you stand? Those are the type of questions that go to the fact that can that person do sustained work? Because obviously if they can't stand long, they're not going to be able to do any jobs that can stand standing. So things like that. I see. Vâng, thưa quý vị, và bà Trân hỏi là còn nếu mà thẩm phán lại cho phép luật sư Norman J. Homen hỏi tất cả những cái câu hỏi cho thân chủ, thì luật sư sẽ hỏi những câu hỏi nào? Luật sư trả lời rằng là luật sư sẽ muốn có nhiều thời gian để cho thân chủ kể về cuộc sống của mình, hay là kể về những gì mà cần thiết cho cái phiên tòa này. Và thưa quý vị, bây giờ Bảo Trân thấy có một khán giả gọi vô, cho nên là Bảo Trân xin tạm ngưng một chút xíu và nhấc phone cho khán giả. Hello, đây là chương trình luật pháp với luật sư Norman J. Homen. Dạ. Cô hỏi rằng là để tôi mở video nhỏ lại xíu. Dạ. Cô ơi. Dạ. Tôi muốn hỏi rằng là cô hỏi rằng là ví dụ tôi có một người em mà chân nó bị tật cái chân với cô. Dạ, mà nó qua Mỹ được 5 tháng rồi. Tôi muốn hỏi rằng là mình có thể xin được cái gì nó hết cho nó không cô? Dạ. Xin được cái tiền. Dạ. Yeah. The caller asked they have I think a sibling or someone younger than them. They have a disability in their leg,
and they have been to the US for 5 months. Is there something that she can apply for to help them? Well, you actually have a right to apply for SSI benefits as soon as you arrive in the United States, if you can prove that you're disabled. But there's one exception that usually is a hindrance, is you can't have come over on a what is it? Visa? No, the visa's fine. It's Green card? well, the green card has to be not on somebody's not supporting you. What do they call it? Sponsorship. Okay. That's what it is. Sponsorship. You can't be sponsored. If you're sponsored, that sponsor before you came in the country has agreed to take care of you and feed you whatever until you get situated. And so you're not allowed to apply for SSI. But if you came over on some other type of in the United States, you can apply for SSI right away. Dạ vâng, thưa cô luật sư trả lời rằng là vâng, ngay khi mà bước chân vào Hoa Kỳ thì mình có quyền mình nộp đơn để xin tiền phúc lợi cho tàn tật, ngoại trừ nếu mà mình được sponsor qua, mình được có một người làm giấy tờ cho mình đó. Thì nếu mà như vậy thì mình không có được, nhưng mà nếu mà xin visa hay là qua với thẻ xanh á, thì có thể xin được. Ok. Dạ, cảm ơn cô rất là nhiều. Cô còn câu hỏi gì nữa không cô? Tôi chưa có hiểu lắm. Dạ. Cô muốn tóm tắt lại là cô muốn hỏi rằng là giống như là cô phải nộp đơn đi xin được không con? Dạ, nếu mà ngoại trừ mà cô người đó là được sponsor qua. Tức là có thể xanh rồi. Okay, this person has a green card. Okay, so they weren't sponsored. Yeah, they weren't. Okay, perfect. Yeah, that's they can call my office up. The thing with it is that they have to be to keep on getting SSI benefits beyond 7 years. You have to get your citizenship within 7 years. If you're unable to get your citizenship completed within a 7-year period of time, you will lose your SSI benefits until some time in which you get your citizenship. That's the drawback. It's just given to you temporarily until you can become a citizen. Vâng, thưa quý vị và vâng, thưa cô vừa mới gọi vào, cô khán giả mới gọi vào, thì luật sư muốn nói thêm là cô có thể nộp đơn cho người em của cô để lấy tiền phúc lợi tàn tật. Nhưng mà vì em của cô chưa là công dân Hoa Kỳ thì trong vòng 7 năm là phải lấy được citizenship, phải đạt được là trở thành công dân quốc tịch Hoa Kỳ. Cho nên là trong vòng 7 năm là phải có cái quốc tịch Hoa Kỳ, và nếu mà không có đó thì là cái này là cái tiền phúc lợi là giống như cho mình tạm thời thôi, cho mình mượn thôi. So what happens if they don't get a citizenship? Do they have to pay all the money back? No. They just lose it. They'll just stop it. Yeah. Oh, okay. Yeah. Okay. Luật sư cũng muốn nói rõ rằng là sau khi 7 năm mà mình không có lấy được cái quốc tịch thì sau đó thì họ sẽ cắt đi cái tiền phúc lợi của mình. Mình không có cần trả lại, nhưng mà họ chỉ cắt bỏ thôi. Thì nếu mà quý vị mà muốn giữ được cái tiền phúc lợi đó thì sau 7 năm là phải có quốc tịch Hoa Kỳ. Okay, there's someone else is calling. Sure. Okay. Hello, đây là chương trình. Okay. Bảo Trân xin lỗi, chắc Bảo Trân bóc phone không kịp. Mời quý vị gọi vô lại vào đài Little Saigon TV. Số phone là 714-893-3264. Và bây giờ Bảo Trân sẽ tiếp tục dịch câu trả lời của luật sư. Thì hồi nãy Bảo Trân hỏi luật sư là nếu mà vô một cái phiên tòa để mình xin tiền phúc lợi cho những người tàn tật đó, thì nếu mà luật sư sẽ hỏi những câu hỏi nào? Luật sư trả lời rằng thì luật sư sẽ hỏi về cuộc sống của người đó, hỏi là khi sáng dậy thì như thế nào,
công việc hàng ngày, ở nhà có làm việc nhà không, có làm có khó khăn không, có cần ai giúp không, và những cái câu hỏi quan trọng như là khi mà đứng thì đứng được bao lâu, ngồi được bao lâu, vân vân. Tại vì đây là những cái câu hỏi mà giúp cho thẩm phán quyết định rằng là mình có khả năng làm việc hay không. You know, an interesting thing is that a lot of problems I see with elderly people is that when they hit 65 and they normally are eligible for their SSI benefits, they have a problem passing that test because of their language barriers or different problems. And it's a there's a lot of people out there that have a really difficult time with it. But sometimes you can apply for, like if you have a mental problems or psychological depression or something, you can have a doctor. You should talk to an immigration attorney, of course. Always talk to an immigration attorney. But you can actually get a doctor to help you and sign off that you have these problems, and they will, they won't make you take the test. So you can get around that testing. So you should talk to an immigration attorney about that. Luật sư cũng nói rằng là về cái câu hỏi vừa rồi về để mà lấy quốc tịch công dân Hoa Kỳ á, thì luật sư cũng nói rằng là thường những người mà có những người mà trên 65 tuổi thì họ có quyền để nộp đơn xin tiền phúc lợi của chính phủ. Nhưng mà vì cũng lớn tuổi rồi, cũng khó học tiếng Anh, có nhiều người không có đạt được và lấy được cái quốc tịch Hoa Kỳ á, thì luật sư cũng khuyên rằng là nếu mà quý vị đồng thời mà cũng có những cái khó khăn về bệnh tinh thần, tâm thần và hoặc là quý vị bị trầm cảm vân vân, thì quý vị có thể nói chuyện với bác sĩ của quý vị, cũng như là nói chuyện với luật sư về di trú của quý vị. Và có những lúc thì bác sĩ sẽ có thể viết ra những cái tòa hay là viết ra những cái thư để đưa cho luật sư về di trú, để cho quý vị không có cần phải thi cái cuộc thi quốc tịch. That's very interesting. It's the first time I ever heard of that. Okay, so I know that there's some people who they receive SSI or SSDI, but it's not enough for them to live. So they want to know how much can they work before their SSI or their benefits gets cut off. Okay, that's a good question. And I don't advise you to work. Okay, honestly, I don't advise you to work. But you can work up to what they call substantial gainful employment. And every year, that amount of money tends to go up a little bit. So right now, it's like almost like $1,000 a month. I think maybe even a little bit over that right now, maybe like $1,010. But anyway, basically, if you stay under the substantial gainful employment, then you can continue to work and still receive your Social Security disability benefits. They also offer you what they call a trial work program, where you can actually go to work full-time and work up to 6 months without losing your Social Security disability benefits. However, if you exceed that period of time, I think it's 6 or 9 months. Once you exceed it, you automatically lose it, and you will have to reapply completely to the whole system again. Yikes. If you cannot continue your employment. So if you get laid off or something like that, then you have to start all over again. Again, I mean, I would not go back to work or stay in a job unless I thought that was permanent. But obviously, though, you know, on the other side, I know I'm saying all these bad things about getting off your benefits, but I mean, if you can go back to work and get on with your life, I mean, it's always the better solution. Vâng, thưa quý vị, Bảo Trân hỏi rằng là có những người mà có nhận được tiền SSI hoặc là SSDI nhưng mà không đủ để sống hay là có chi phí thêm trong cuộc đời của mình, cho nên là có những người hỏi là mình có thể đi làm được bao nhiêu, đến khi mức độ nào mà chính phủ sẽ cắt bỏ cái tiền phúc lợi của mình, thì mình làm việc tối đa là bao nhiêu. Luật sư trả lời rằng là thứ nhất là luật sư không có khuyên quý vị, nếu mà quý vị nhận được tiền phúc lợi này, luật sư không có khuyên quý vị trở lại việc làm. Nhưng
Nếu mà quý vị thật sự cần thì có một cái luật nó tên là Substantial Gainful Employment. Thì trong cái điều khoản này đó thì quý vị có thể làm việc, quý vị có thể có thêm được 1.000 đồng mỗi tháng mà sẽ không có bị cắt bỏ cái tiền phúc lợi của mình. Thêm vào đó thì luật sư cũng nói về nếu mà quý vị đang nhận tiền SSD ha, mà quý vị càng thêm chi phí, càng thêm tiền đó, thì họ có một cái có cái chương trình nó tên là Trial Work Program. Thì trong cái chương trình này đó thì quý vị có thể làm đến 6 tháng, nhưng mà nếu mà quý vị vượt qua cái 6 tháng đó thì quý vị sẽ bị mất cái SSDI của quý vị, và quý vị phải nộp hồ sơ nghe lại từ đầu. Cho nên là điều đó rất rối, nhất là nếu mà quý vị làm việc ở nơi cái sở làm đó hơn 6 tháng nhưng mà vài tháng sau quý vị bị sa thải, thì ngay cả trong cái trường hợp đó thì quý vị vẫn phải nộp đơn lại từ đầu để xin tiền SSI hoặc là SSDI. Và cuối cùng thì luật sư cũng khuyên quý vị là nếu mà quý vị có thể làm việc được thì trở lại việc làm thì là một điều cũng rất là tốt. One of the things why I kind of hesitant about SGA, working within SGA, is because Social Security is always reevaluating you. If you're under 55 years old, you're guaranteed to be reevaluated every 2 years. If you, or them at least looking at your case every 2 to 3 years. If you're over 55, then it gets a little easier. Then they start spreading it out a little bit further. But they are going to reevaluate you, and if you're working, at SGA, obviously below SGA, then they're always that question's going to be, well, why can't you work more? And then you're kind of like showing not only you're disabled, but you're also having to prove that the reason why you can't work more. Okay, so you've actually kind of put yourself into a situation where you have to prove you can't work and you can't work more at the same time. So I think that gives you a precarious situation with Social Security when you'd be reevaluated. And most attorneys are not going to help you in the beginning stage. My office won't help you at, because basically what happens is Social Security is going to ask you bring in all your medical points, reports, and all that stuff, your medical evidence. And they're also going to ask you to go to an interview with them where they're going to have like a little hearing, like Social Security Council, hearing. I don't know what it really every is. Every 2 years? Yeah, every 2 to 3 years, yeah. Oh my gosh. And then they're going to have you go in there all by yourself. Oh, wow. And you got to make a decision. They're going to make a decision. Now, normally, okay, the success rate of these people is very high. I'm not going to say it's, as long as you got medical evidence, you're okay. So once you explain that to them, then I'll elaborate a little bit more. Dạ vâng, thưa quý vị, luật sư cũng muốn nói thêm chi tiết về cái SGA đó là cái Substantial Gainful Employment, đó là hồi nãy bà Trân vừa dịch là quý vị có thể làm thêm được mà tìm thêm được thêm 1.000 đồng mỗi tháng mà không bị cái SSDI bị cắt bỏ của mình. Nhưng mà một điều mà không tốt về cái phần này đó là quý vị sẽ bị Sở An sinh xã hội tái xem xét quý vị mỗi 2-3 năm. Và họ luôn sẽ thắc mắc rằng là tại sao mà quý vị làm việc được nhưng mà quý vị không có thể làm việc thêm giờ được. Đó thì thường là đến 55 tuổi, nếu mà mình có cái SSDI trước 55 tuổi thì mỗi 2-3 năm thì họ sẽ xem xét lại. Thường sau 55 tuổi thì dễ hơn. Nhưng mà mỗi 2-3 năm họ sẽ tái xem xét quý vị và muốn coi lại những cái hồ sơ y tế, muốn phỏng vấn quý vị lại. Và lần này đó thì quý vị phải vô một cái phiên tòa và phỏng vấn một mình mỗi 2-3 năm là sẽ bị xem xét, cho nên là cũng hơi mệt đó quý vị. Alright, so I just told them about the SGE. So I have an additional question. So for the SGA or SGE, do they have to actually apply for it in order to get that approval to get the $1,000 to work? No, they don't have to apply at all. Nope, they don't have to say anything. Okay. They just keep on. They just go to work and make sure that they're keep under that level. You don't want to go over.
especially if you're on SSI or something like that, because they'll catch it in your checking account. But for us, Social Security disability, that's fine. Just you don't have to report or anything. You just have to because they'll check you on you eventually. Anyway, and back to one thing I want to add too about them checking up on you. I see a lot of people like, oh, I'm gonna get my Social Security disability check, and I can maybe move back to Vietnam and live there because I could theoretically get both. I get my check still. The problem with that's all great, and that's all because you can live with your family there. But the thing with that is that if you're not going to the doctors here, and you're not getting medical treatment for your problems, your disability, and when you get that letter in the mail, we want to evaluate you, what have you been doing, you're going to have very, very little medical evidence to show. And they're not going to translate some doctor's thing in Vietnam, and they're definitely not, because I had one, she wasn't even Vietnamese, she was one of the Eastern Bloc countries, Ukraine or something like that. I forgot what country it was, and she couldn't produce anything, and I think she eventually lost her benefits. Oh no. Yeah. Vâng, thưa quý vị, luật sư cũng muốn cảnh cáo rằng là có những người nghĩ rằng là nếu mà mình được cái tiền phúc lợi đó hàng tháng thì mình sẽ được tiền, cho nên là quý vị có thể nhận được cái tiền đó và có thể dời về Việt Nam ở luôn. Thì cái việc là cái đây là một cái tình trạng rất là nguy hiểm cho quý vị, tại vì thứ nhất là Sở An sinh xã hội thì như hồi nãy luật sư vừa nói đó, thì mỗi 2-3 năm thì có thể xem xét lại quý vị về cái vấn đề mà quý vị có làm việc được hay không, và họ sẽ xin những cái hồ sơ mới về y tế mới của những bác sĩ, mà những bác sĩ đó là phải là những bác sĩ ở bên Hoa Kỳ. Cho nên là nếu mà quý vị đi bác sĩ ở bên Việt Nam mà gửi về đó thì không được, quý vị phải đi bác sĩ ở Hoa Kỳ. Thêm vào đó thì hồi nãy bà Trân cũng muốn hỏi luật sư thêm là nếu mà quý vị mà muốn làm việc mà kiếm được đến 1.000 đồng một tháng thì có cần xin thêm, giống như là nộp đơn thêm gì không? Thì không, luật sư nói rằng đó là một cái điều tự động. Và bây giờ bà Trân thấy có một khán giả đang gọi vô đài. Hello, đây là chương trình luật pháp với luật sư Norman J. Homen. Hỏi câu hỏi là SSDI là cái đó tiền gì, hay là SSA? Hello. Yeah. I think he said he wants to confirm with you, like, what is SSDI or is it SSA? Yeah. Okay, people get confused. SSA is what they call Social Security Administration. That's what SSA actually means. Yeah. And that's like a generic term meaning all Social Security benefits. Now, what we usually talk about is the difference between the two. SSI, the correct name is what they call Social Security Supplemental Income, okay? And Social Security Disability Benefits, which is considered the other name is Title II benefits. Now, SSI benefits are Social Security Disability Income, okay, and basically what that means is that means money that you paid into the system. So when you work, you get your check back, and then when you get your check, a whole bunch of things have been deducted. Or, like for example, you're a 1099 or you're self-employed. When you pay taxes every year, portion of those taxes you pay at the end of the year when you file your tax return goes into your Social Security disability or your Social Security retirement benefits. And so those benefits are being paid to the government. Now, SSI is completely different. Usually those people who pay very, very little or have not paid in years into the system or not at all. And the government is giving you money just because you're disabled and they know there's no way else for you to survive in this world. Because you have no other money to live on. Vâng, thưa quý vị,
khán giả vừa gọi vô và hỏi cái sự khác biệt bởi SSDI và SSA, thì luật sư nói rõ ra là SSA đó là Social Security Administration, có nghĩa là Sở An sinh xã hội. SSDI là tiền phúc lợi tàn tật, và SSI đó là tiền mà quý vị đã từng trả vô trong suốt cuộc sống của mình, và khi mà quý vị nhận được tiền lương của quý vị thì quý vị bị trừ tiền, hoặc là khi mà quý vị đóng thuế thì đây là những cái tiền phúc lợi cho mình. Nhưng mà cái tiền SSDI đó thì đó là tiền phúc lợi tàn tật, không phải là mình không hẳn là người mà đã trả tiền vô cho cái hệ thống này rồi, nhưng mà chính phủ chỉ cho mình vì họ biết rằng là mình không có thể làm việc được để sinh sống thôi. Và thưa quý vị, đó là cuộc thảo luận cùng với luật sư Norman J. Homen. Bà Trân biết rằng là có thể là quý vị có thêm những cái câu hỏi thắc mắc thì quý vị có thể gọi vào thẳng với văn phòng của luật sư Norman J. Homen. Số phone của luật sư Norman J. Homen là 714 930 2357. Một lần nữa, 714 930 2357. Thank you so much for your time. Thank you. Vâng, thưa quý vị, cảm ơn quý vị đã theo dõi chương trình Luật pháp với luật sư Norman J. Homen. Sophie Bao Tran xin kính chào quý khán giả của đài Little Saigon TV.